Chào mừng bạn đến với kênh Nhà thuốc Trường Anh, kênh cung cấp thông tin dược phẩm, thực phẩm chức năng, tư vấn sức khỏe của Trường Anh Pham. Nội dung trong video này sẽ tìm hiểu về sản phẩm Nogensol Cream. Quý độc giả thân mến, để sử dụng thuốc an toàn và hiệu quả, hãy tuân thủ đúng theo chỉ định từ bác sĩ hoặc tìm hiểu hướng dẫn sử dụng an toàn từ dược sĩ. Không tự ý sử dụng thuốc hoặc sử dụng thuốc bị chống chỉ định, vì điều này có thể gây hại cho sức khỏe. Nếu như bạn quan tâm đến thông tin về Nogensol Cream cũng như cách sử dụng sản phẩm thì hãy theo dõi hết video mà Trường Anh Pham chia sẻ dưới đây nhé. Thành phần Acacia fanisana Acacia ketchu Glyceriza Vaneriana walichi Sausuri lapa Simlocos racemosa Blucea lenciolata Dạng bảo chế dạng kem chỉ định viêm nha chu viêm lợi tụt lợi xưng lợi đau răng chảy máu chân răng phục hồi lợi viêm nhiệt miệng loét miệng đặc biệt bệnh nhân sau khi cạo vôi răng lợi viêm sưng chảy máu và ê buốt đánh răng hay chảy máu răng bị tụt lợi ê buốt cách dùng sử dụng nước muối hoặc nước sôi để nguội xúc miệng sạch trước khi sử dụng sản phẩm rửa tay sạch, lấy một lượng cream vừa đủ vào ngón tay trỏ, bôi kem lên chỗ bị viêm loét, chảy máu. Ngày bôi từ 6 đến 8 lần. Chống chỉ định. Không dùng cho những người mẫn cảm với bất kỳ thành phần nào của sản phẩm. Trẻ em nhỏ hơn 2 tuổi. Lưu ý khi sử dụng. Đọc kỹ hướng dẫn sử dụng trước khi dùng. Nhà sản xuất. Ấn Độ. Hy vọng. Qua những chia sẻ trong video này của Trường Anh Farm sẽ giúp quý bạn đọc hiểu rõ hơn về sản phẩm Nogensol Cream, đồng thời biết cách sử dụng Nogensol Cream sao cho đúng và hiệu quả. Nếu có thắc mắc khác, hãy liên hệ tới bác sĩ điều trị để được tư vấn kỹ hơn nhé. Hãy là người tiêu dùng thông thái trong việc sử dụng dược phẩm để đảm bảo sức khỏe của chính bạn và người thân. Cảm ơn bạn đã theo dõi video. Nếu như bạn thấy video hay, có ích và để cập nhật thêm nhiều thông tin về các sản phẩm dược phẩm mỹ phẩm cũng như các loại thuốc hoặc thực phẩm chức năng khác vui lòng nhấn đăng ký và theo dõi kênh nhà thuốc trường anh của trường anh pham